Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm, Văn Kiện bị đánh thức bởi một tiếng ho bên cạnh gối. Anh ta đứng dậy đi vào bếp, lấy cho vợ một ly nước xong lại về phòng ngủ. An Lan lấy cốc nước từ tay Văn Kiện, uống hết. Nhưng ngay sau đó, lại là những tiếng ho liên tục. Văn Kiện nhìn sắc mặt trắng bệch của An Lan, trong lòng rất lo lắng, nhưng lại không có cách nào. An Lan đè lên ngực mình, khuôn mặt buồn bã nói: cảm giác như phổi sắp bị ho cho hỏng rồi, giống như bị lửa đốt vậy. Nếu không ngày mai chúng ta lại đến bệnh viện xem đi. Em đã uống thuốc được 1 tuần rồi, sao vẫn chưa tốt? An Lan nắm chặt cổ họng, trả lời bằng giọng khàn khàn. Gần đây người bệnh rất nhiều, ngày mai đi không biết có thể lấy được số không? Không đi làm sao biết được. Ngủ đi, ngày mai dậy sớm đi bệnh viện xem thử nói sau đi. Sáng hôm sau, Văn Kiện đưa An Lan đến bệnh viện. Nhưng một cảnh trước mắt lại làm cho hai người ngơ ngác. Chỉ thấy một nhóm người đăng ký ở sảnh bệnh viện đã đến cửa rồi. Vì thời gian này, ngày càng có nhiều người bị nhiễm loại cúm lạ này. Tất cả đều đến khoa hô hấp của bệnh viện, tất cả đều là những bệnh nhân đông nghịt. Không chỉ vậy, cho dù là ở cửa hàng bán thuốc hay trên mạng, tất cả các loại thuốc cho bệnh cúm gần đây cũng gần như bị bán hết. Đối với bệnh cúm này, cho đến nay vẫn chưa có phương pháp phòng ngừa chính xác, chỉ bảo mọi người rửa tay thôi, đeo khẩu trang để thông gió nhiều hơn, chú ý giữ ấm. Ngay cả khi họ đã làm, nhưng vẫn không thể ngăn chặn sự lây lan của bệnh cúm. Bệnh cúm đến từ đâu? Có rất nhiều tin đồn, trên mạng cũng đã biên soạn nhiều phiên bản khác nhau của câu chuyện, nhưng không ai có thể đưa ra một cái kết luận đúng để giải thích hợp lý. Nhìn thấy vô vọng khi đợi xếp hàng, Văn Kiện và An Lan hai người liền rời khỏi phòng đăng ký. Vừa đi ra không xa, thì nghe thấy một tiếng hét trong sảnh đăng ký. Mọi người trong đại sảnh đều vây quanh. Và Văn Kiện cũng bị ảnh hưởng bởi cảnh tượng bất ngờ này, hấp dẫn sự chú ý. Nhưng anh ta chỉ đơn giản là nhìn lại, không để ý quá nhiều. Nhìn người qua lại ở bệnh viện, hầu hết đều đeo khẩu trang, che miệng và mũi và xoa ẩm cơ thể. Thỉnh thoảng cũng từ trong đám đông nghe thấy tiếng ho đau đớn khụ khụ. Số người nhiễm bệnh tăng theo cấp số nhân mỗi ngày, khiến Văn Kiện mơ hồ phát hiện bệnh cúm này có thể không đơn giản như mình nghĩ. Hai người đi đến bãi đỗ xe, vừa lên xe liền nghe thấy tiếng cãi vã không xa. Chỉ thấy một nam một nữ không biết nguyên nhân là gì, xông vào đánh nhau. Người đàn ông vừa la mắng vừa đẩy người phụ nữ, mà người phụ nữ cũng là hướng về phía người đàn ông vừa cào vừa cấu. Trong cuộc ẩu đả, người phụ nữ ôm cánh tay người đàn ông và cắn anh ta. Người đàn ông ăn đau, biểu cảm đều vặn vẹo lại. Lúc này bảo vệ cũng chạy tới, tìm mọi cách để tách hai người ra. Mà những người xem náo nhiệt xung quanh đều bàn tán, thậm chí còn có một số người la ó, phát ra tiếng cười kinh tởm. Đi thôi, đừng xem nữa, hai vợ chồng cãi nhau có gì hay ho. Chúa ơi, người phụ nữ này quá mạnh mẽ, cắn thật kìa. Anh cũng muốn thử. Ôi đừng. Anh chỉ nói thôi. Em tưởng giờ anh đã thay đổi khẩu vị rồi. Kết hôn nhiều năm như vậy, em không hiểu anh sao? Đồ mình thích đã bao giờ đổi khẩu vị chưa? Nhưng nếu em trở nên nóng bỏng như vậy, anh cũng không phản đối. Nhìn Văn Kiện với nụ cười xấu, An Lan nói: xem em này. Nhưng vừa nói đến một nửa, tiếp theo lại là một tiếng ho dữ dội. Sau khi hồi phục lại, tiếp tục nói: xem em xử lý anh như thế nào. Nói xong, An Lan còn bóp vào đùi Văn Kiện. Văn Kiện la lên, liên tục cầu xin lòng thương xót, phải nói lời hay ý đẹp rất lâu. Không xa khu phố của chúng ta, một thời gian trước đã mở một hiệu thuốc mới, chờ anh mua xong đồ ăn ghé qua xem nhà họ có thuốc mới không. Văn Kiện vừa nói vừa khởi động xe, sau đó cùng An Lan rời khỏi bệnh viện. Sau khi đưa An Lan đến cửa tiểu khu, Văn Kiện lại một mình lái xe đến chợ. Nhưng khi anh ta đi vào thì phát hiện chợ rau từng nhộn nhịp, bây giờ lại yên tĩnh lạ thường. Ngay cả nhân viên bên trong cũng đều là trạng thái lười biếng, cứ hai bà người tụ tập cùng nhau nói chuyện nhàn rỗi. Nếu là trước đây, các bà mẹ nội chợ sớm đã đứng tràn quầy thu ngân rồi. Và bây giờ nó đã trở thành như thế này. Một phần lớn nguyên nhân hay là do bệnh cúm không rõ này. Nhưng đó không phải là điều xấu đối với Văn Kiện. Nếu là trước đây khoảng thời gian này đến mua thức ăn, rau tươi đã được chọn hết từ lâu rồi. Nhưng hôm nay thì khác. Văn Kiện theo các mặt hàng trên danh sách, từng cái một được đóng gói vào giỏ hàng, sau đó quét mã để thanh toán. Thành công trong một nốt nhạc. Vừa định đi
rồi thấy Cao Dương đưa con gái đi trong im lặng. Đi tới đây. Cao Dương và Văn Kiện nhập ngũ cùng ngày. Sau đó lại được phân vào cùng một đơn vị. Đã từng cùng nhau tham gia nhiều trận đánh lớn nhỏ. Cùng nhau giành được nhiều danh hiệu. Mặc dù đã nghỉ hưu nhiều năm, nhưng tình cảm giữa hai người không thay đổi chút nào. Mặc Mặc nhìn thấy Văn Kiện, vui mừng hét lên một tiếng ha ha. Bố nuôi, nhìn dáng vẻ hoạt bát năng nổ của đứa trẻ. Văn Kiện nhẹ nhàng bế Mặc Mặc lên khỏi mặt đất, hỏi Mặc Mặc. Sao hôm nay con không đi học? Chúng con nghỉ phép rồi. Mặc Mặc vui vẻ nói. Được nghỉ? Không phải các con mới bắt đầu đi học sao? Sao lại nghỉ phép? Cao Dương bất đắc dĩ lắc đầu, giải thích, không phải là do bệnh cúm đó sao? Bây giờ tất cả các trường học trong thành phố đều đóng cửa. Bây giờ ở nhà ôn tập. Không biết khi nào giải quyết được. Không có cách nào, đây cũng là vì sự an toàn của trẻ em mà. Nhân tiện An Lan thế nào rồi? Tốt hơn chưa? Văn Kiện thở dài một tiếng. Còn uống thuốc như vậy nữa. Cũng đi tiêm rồi, chỉ là không thể tốt lên thôi. Nghe nói phía đông khu phố của chúng tôi mở một hiệu thuốc, bên trong có mấy loại nguyên liệu rất tốt. Nếu không cậu mua cho An Lan thử xem. Em vốn định mua xong đồ ăn đến hiệu thuốc xem sao. Câu nói này của anh là đã nhắc nhở em rồi. Ồ, vậy thì tôi sẽ không trì hoãn cậu nữa. Lát nữa có rảnh về nhà ngồi một chút. Sau một cuộc trò chuyện đơn giản, hai người đều rời đi. Ra khỏi chợ, Văn Kiện lại đến hiệu thuốc mới mở. Sau khi mua một ít thuốc, trở về nhà. Để chăm sóc An Lan, Văn Kiện xin vài ngày để nghỉ ở nhà và toàn tâm toàn ý chăm sóc. Cứ như thế rửa rau, nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa, năm. Tất cả đều do Văn Kiện làm hết. Chớp mắt đã qua một ngày bình thường. Vào ban đêm, sau khi Văn Kiện dọn dẹp xong trong một ngày, mệt mỏi gục xuống ghế sofa. Bật tivi lên, chán nản nhìn kênh bên trong. Tất cả đều chụp những thứ này là gì? Thật nhàm chán, Văn Kiện lẩm bẩm nói. Lúc này, thấy An Lan cầm điện thoại đến trước mặt Văn Kiện. Nói, chồng à, nhìn này. Chỉ thấy một tiêu đề dịch cúm bí ẩn quét qua thế giới. Văn Kiện nhìn vào bài viết trên, ở bên cạnh lải nhải nói. Hiện số người nhiễm bệnh trên toàn cầu đã vượt quá 1,5 tỷ người. Điều này quá phóng đại phải không? Chồng à, em nghĩ chúng ta nên chuẩn bị một chút. Em lo lắng rằng sau một thời gian, họ sẽ phong tỏa khu vực. Chuẩn bị trước cũng có lợi mà đúng không? Văn Kiện cúi đầu suy nghĩ, nghe em nói như vậy. Anh cũng nghĩ rất có khả năng. Sáng nay nghe Cao Dương nói, các trường học trên toàn thành phố đều đóng cửa. Cứ như vậy mà phong tỏa khu phố cũng là chuyện sớm muộn. Vậy ngày mai chúng ta sẽ đến chợ xem sao. Mua thêm đồ thôi, cho dù tiểu khu không đóng cửa, chúng ta tự giữ dùng cũng không sao. Khi hai người nói chuyện, ngoài cửa sổ lên truyền đến một tiếng kêu kinh hô. Văn Kiện và An Lan đi đến cửa sổ muốn nhìn xem là chuyện gì. Nhưng vì ánh sáng quá tối, chỉ có thể nhìn thấy một nhóm người vây quanh nhau, không biết đang làm gì. Tiếng la hét cũng càng ngày càng yếu đi cho đến khi An Lan chỉ ra bên ngoài, chỉ về người đàn ông có hành sáu kỳ lạ, hỏi. Anh yêu, họ đang làm gì ở đó? Anh không biết, quên đi, đừng quan tâm bọn họ nữa. Đúng rồi, hôm nay vừa mua thuốc về, em đã uống chưa? Cảm thấy thế nào? Vâng, sau khi uống xong cảm thấy mát mẻ và thoải mái hơn nhiều. Vậy thì tốt rồi, đợi ngày mai anh sẽ đi mua thêm. Văn Kiện ngáp lớn. Tiếp theo nói thời gian không còn sớm nữa. Chúng ta cũng đi ngủ sớm đi. Hai người trở về phòng ngủ, lại nói chuyện phía một lúc rồi đi ngủ sớm. Không biết là như vậy thật sự có hiệu quả hay là chuyện gì xảy ra. Ban đêm An Lan chỉ ho mấy tiếng. Đêm nay khiến cho hai người ngủ vô cùng ngon. Sáng hôm sau, trời vẫn chưa sáng. Hai người dậy sớm. An Lan viết những thứ cần mua. Sau khi liệt kê một ra tờ giấy và rời khỏi nhà cùng với Văn Kiện. Đi chợ. Hai người đi về phía bãi đỗ xe. Đi được nửa đường, nhưng lại thấy trên mặt đất xuất hiện một mảng máu. Mặc dù máu đã bị người ta dùng nước rửa qua một lần, nhưng trong gạch vẫn mơ hồ có thể nhìn thấy một số dấu vết màu đỏ. Chuyện gì đã xảy ra ở đây tối qua? An Lan ngạc nhiên hỏi. Dù là gì, có vẻ như chúng ta phải sẵn sàng. Xe đang chạy trên đường. An Lan nhàn rỗi mở radio. Sau âm nhạc cuồng nhiệt, một giọng nói trí tuệ và thanh lịch phát ra từ radio. Các vị thính giả, khách mời chúng tôi mời bạn hôm nay, tiến sĩ Hạ Triệt Đàm từ Viện Nghiên cứu Bệnh truyền nhiễm. Chào bác sĩ Hạ. Chào các thính giả. Gần đây trên mạng có rất nhiều báo cáo về cúm mới. Bây giờ mọi người đều biết các trường học trên cả nước đã đóng cửa. Vì vậy,
Một số người nghi ngờ sự lây lan tiếp theo của bệnh cúm nó có ảnh hưởng đến cuộc sống của mọi người không? Có một số ảnh hưởng. Bạn cũng biết, hiện nay trên mạng có nhiều ý kiến khác nhau. Nhưng đối với những người bạn thính giả bình thường của chúng tôi, làm thế nào để phân biệt giữa thật và giả? Điều này đối với tình hình hiện tại. Một số nơi nó đã được kiểm soát tốt. Từ tuần trước, số người nhiễm bệnh đã có một xu hướng giảm rõ ràng. Cho nên mọi người vẫn phải nhìn nhận hợp lý, đừng mù quáng tin theo tin đồn, để không gây ra điều không cần thiết. Chuyên gia Hạ Triệt Đàm vẫn chưa nói xong, Tập tin đổi sang kênh khác rồi. Tại sao anh đổi? Đừng nghe họ nói linh tinh. Hôm qua không phải em không đến bệnh viện ở đó đâu. Có bao nhiêu người như thế, sắp xếp hàng đến tận cửa rồi, còn khoe khoang là đã kiểm soát tốt. Không biết họ làm thế nào. Nói dối không nhắm mắt. Nhưng một số điều cần được xem xét một cách hợp lý. Nếu không chúng ta mua ít hơn một chút. Xem tình hình trước đã. Đừng nghe họ nói dối nữa. Họ càng không cho phép, anh càng làm như thế. 3 ngày ăn một bữa và 1 ngày ăn 3 bữa. Em chọn cái nào? Tất nhiên là 3 bữa 1 ngày. Vậy thì không phải là xong rồi sao? Dù thế nào đi nữa, mua đồ về trước nói sau đi. Cho dù là mua nhiều thì từ từ ăn. Cho dù là để hỏng cũng tốt hơn là đói. Sau đó hai người liền lái xe đến chợ bán hàng. Rõ ràng mấy ngày trước vẫn là cảnh tượng kinh doanh ảm đạm. Nhưng hôm nay thì hoàn toàn khác. Những người đó giống như làm bánh bao vậy, đang đổ ầm ầm vào chợ. Mua sắm điên cuồng bên trong, nhét đồ vào giỏ hàng càng nhiều càng tốt. Lát nữa, một số thứ trên kệ đã bị quét sạch. Cả hai đều bị sốc. Xem tình huống này, Vân Kiện và An Lan hai người không dám chậm trễ nữa, đẩy giỏ hàng đã đến khu vực họ cần mua. May mà đồ không bị cướp hết. Sau đó hai người bắt đầu dựa theo danh sách, từng cái một được đóng gói vào giỏ hàng. Đúng lúc này, không xa có một trận kinh hô. Hai người nhìn lại phát hiện một đám người đang liều mạng chạy về phía cửa. Còn chưa kịp đợi hai người phản ứng, chỉ thấy hai người mặt đầy máu chạy về phía họ. Vân Kiện như người sang một bên, chỉ thấy chỗ miệng và mũi của người đó máu không ngừng chảy ra ngoài. Một đôi mắt cũng đầy máu. Cảnh tượng như vậy làm cho Văn Kiện nhìn thấy cũng sửng sốt. Nhưng nhìn kỹ hơn, người đó hình như đã nhìn thấy từ đâu đó. Nhưng nhất thời không nhớ ra, vẫn chưa đợi anh ta suy nghĩ, An Lan đã sớm bị dọa sợ hãi ngồi sụp xuống đất. Ngay khi hắn ta chuẩn bị đến gần, chỉ thấy một bóng người xuất hiện, đá người đàn ông xuống đất. Người tới không phải người khác, là đồng đội của Văn Kiện. Cao, anh Cao, An Lan hiển nhiên bị một màn vừa rồi dọa sợ hãi, chân mềm nhũn không thể đứng dậy. Cao Dương kéo An Lan lên khỏi mặt đất, nói, đừng chậm trễ, ra ngoài đi. Nói xong ba người cầm đồ trong giỏ hàng, rồi chạy theo đám đông ra cửa. Mà bảo vệ ở cửa lại hoàn toàn không biết chuyện gì xảy ra phía sau. Nhìn một đám người chạy về phía cửa, bày ra dáng vẻ nhăn nhó, la hét bảo mọi người xếp hàng, thanh toán xếp hàng. Mà lúc này ai còn quan tâm nhiều như vậy. Chân trước vượt chân sau, cứ thế vượt qua lan can. Những người khác cũng không quan tâm đến sự can ngăn của an ninh, chạy về phía cửa chợ. Báo thức thanh toán kêu liên tục. Văn Kiện, An Lan, Cao Dương, ba người theo đám đông. Thật không dễ dàng mới ra khỏi cửa. Sau khi rời khỏi chợ mới phát hiện bên ngoài đã trở thành một cảnh tượng khác. Xe chạy trên đường. Một số xe không tránh được, thay đổi tốc độ về phía bên đường và lao vào. Một số người cư xử kỳ lạ, đuổi theo đám đông chạy trốn. Chỉ thấy một cô gái bị ngã xuống đất, chưa kịp kêu cứu, khi vẫn còn đang sống, bụng đã bị cào rách, ruột già ruột non trào ra ngoài, máu chảy khắp sàn nhà. Cảnh tượng khá dọa người. Lúc này cảnh sát chống bạo động cũng đến hiện trường. Họ có khiên và gậy cao su, cứ theo từng hàng một, chặn những người cư xử kỳ lạ. Chặn bên ngoài tấm khiên, chỉ thấy một người tay cầm loa, người trông như lãnh đạo đứng sau đội, hét lên với những người cư xử kỳ lạ. Tôi ra lệnh cho mọi người dừng hành sáo của mấy người ngay lập tức. Hãy nghĩ về hậu quả. Đừng cố chấp nữa. Có khó khăn gì mấy người có thể nói chuyện với tôi. Các người làm thế, nó sẽ chỉ làm gia đình bạn lo lắng cho bạn. Đừng kháng cự vô nghĩa nữa. Nhất định phải tin. Người lãnh đạo vẫn chưa nói xong, bỗng bị một người phụ nữ tấn công từ phía sau. Một phát liền cắn trên vai hắn. Mấy tên cảnh sát chống bạo động lập tức chạy tới, định kéo cô gái ra. Nhưng người phụ nữ đó giống như một con chó điên cắn vào xương.
Cho dù kéo thế nào cũng không chịu buông miệng. Chỉ nghe thấy rên một tiếng, thì trên cổ bị kéo xuống. Máu lập tức phun ra. Lúc này những người bị khiêng chắn chắn ở bên ngoài, giống như con thú ngửi thấy mùi máu, trở nên cáu kỉnh. Chống lại lá chắn của cảnh sát chống bạo động ngay lập tức bắt đầu tác động. Và người phụ nữ đó lúc này lại lao về phía các cảnh sát chống bạo động khác. Một cảnh sát chống bạo động cảnh báo đối phương bằng lời nói. Một bên lấy gậy cao su ra làm tư thế phòng thủ. Trong tình huống gấp gáp, cảnh sát đánh vào tay người phụ nữ và phát ra âm thanh xương vỡ vụn. Nhưng nó không có tác dụng với người phụ nữ đó. Người phụ nữ lao vào anh ta. Mặc dù anh ta tránh được sự tấn công của phụ nữ, nhưng lại không để ý đến đồng đội phía sau, bị cắn mất một miếng thịt trên cánh tay. Nhìn lại, lúc này mới phát hiện chiến hữu của hắn cũng giống như người phụ nữ kia, mắt đầy máu. Vẫn chưa đợi anh ta phản ứng, chính mắt nhìn mình bị đồng đội mổ bụng. Và phòng tuyến vừa rồi còn không thể phá hủy, cũng sụp đổ ngay lập tức. Những người hành động kỳ lạ đã phá vỡ hàng phòng thủ. Chỉ thấy một người đàn ông, một tay cầm súng, chạy về phía mấy người Văn Kiện. Văn Kiện đá người đàn ông xuống đất. Sau đó kéo An Lan và Cao Dương. Mấy người cùng nhau chạy về hướng bãi đỗ xe. La hét trên đường đi. Tiếng gầm vang thành một mảnh. Thậm chí không biết từ đâu còn có mấy tiếng súng vang lên. Cả ba chạy hết cỡ lên xe. Mà cảnh tượng vừa rồi dường như vẫn còn nhớ rõ. Mấy người sửng sốt hồi lâu mới tỉnh lại. Sau khi điều chỉnh tâm trạng, ba người nhanh chóng lái xe rời khỏi chợ. Sau khi trở về thành phố nơi họ sống mới phát hiện ra, ở đây vẫn như thường lệ. Cửa hàng bên đường đang phát nhạc điên cuồng. Nhân viên bán hàng cố gắng hét lên, người đi bộ dừng lại và nhìn sang một bên. Mọi người đi cùng nhau, tụ tập thành những nhóm nhỏ, nói và cười, thắp sáng một khung cảnh yên bình. Và đúng lúc này, không xa có một tiếng gầm. Khói bốc lên. Một số người lấy điện thoại ra và quay video, hoặc chụp ảnh. Một số người xem náo nhiệt. Nhưng những người này nhất định không nghĩ ra, lúc này ở một thành phố khác, đã có một điều khủng khiếp đã xảy ra. Chuyện gì xảy ra với những người đó? Có thể cảm nhận được từ giọng nói run rẩy của An Lan. Cô ấy rõ ràng là chưa từ trong cảnh tượng hại người vừa rồi. Bình tĩnh lại. Lúc này Cao Dương ngồi ở ghế sau nói. Nhìn những người đó xem, rất giống những thây ma ở trong phim. Nghe Cao Dương nói xong, Văn Kiện đập mạnh vào đùi. Này, tôi nói sao luôn cảm thấy khi ở chợ rau, có một người giống như đã gặp ở đâu đó. Mới hôm qua, lúc tôi ở bệnh viện với An Lan, thấy một đôi nam nữ cãi nhau. Người phụ nữ kia ôm cánh tay người đàn ông liền cắn một miếng. Lúc đó tôi còn hơi thắc mắc, người phụ nữ này sao lại tàn nhẫn như vậy? Ôm cánh tay người ta lại cắn mạnh như vậy. Ồ, tôi cũng nhớ ra rồi, thì ra là hắn. Lời nói của Văn Kiện cũng khiến An Lan nhớ lại ngay lập tức. Anh ta nhìn đường, những người vẫn đang đi dạo. Nói tiếp, chuyện này chắc chắn vẫn chưa lan ra ngoài. Chúng ta có nên nhân lúc này dự trữ thêm đồ không? Văn Kiện rất đồng ý, gật đầu. Lát nữa tìm một cửa hàng, mua bao nhiêu cũng được. Tình huống vừa rồi các người cũng đều nhìn thấy rồi. Người đàn ông đó bị cắn chưa đầy 3 phút, bắt đầu biến đổi. Với tốc độ này, tôi dự đoán còn 3 hay 4 tiếng nữa chuyện này sẽ lan tới đây. Đến lúc đó muốn mua đồ thì muộn rồi. Vậy xe của chúng ta cũng không đựng được nhiều đồ mà. Hiện tại cũng chỉ có thể như vậy thôi. Mua được bao nhiêu thì mua. Anh Cao, lát nữa tôi đi mua chút đồ. Anh chăm sóc cho An Lan giúp tôi nhé. Không vấn đề gì, cứ để em ấy cho tôi. Qua đèn đỏ, Văn Kiện để hai người bên đường và chính mình lái xe về phía một số cửa hàng lớn gần đó. Khoảnh khắc đến cửa hàng, sau khi đỗ xe, Văn Kiện chạy vào. Người bảo vệ ngồi bên cạnh nhìn thấy, hét với Văn Kiện mấy tiếng. Này, ai cho anh đỗ xe vào đó? Đó là vị trí của giám đốc cửa hàng của chúng tôi. Mau tránh lái xe đi. Và Văn Kiện không thèm để ý đến anh ta, quay lại rồi vào cửa hàng. Bên trong có nhiều loại rau, trái cây đóng hộp, mì ăn liền, nước khoáng. Đồ dùng hàng ngày có bao nhiêu thì mua bấy nhiêu. Nhân viên cửa hàng chưa bao giờ thấy có người mua đồ như vậy, tưởng là quý nhân đến, đi theo phía sau của Văn Kiện. Cả một đường đầy xe kéo lạch cạch. Văn Kiện cần gì thì anh ta bỏ vào giỏ hàng, sau đó gửi người phụ trách chất lên xe Văn Kiện. Cho đến ghế sau của toàn bộ chiếc xe, cốp xe đã đầy. Mới xong, vừa định đi thì phát hiện bánh xe phía trước bị khóa. Là ai làm?
Chỉ thấy vừa rồi tên bảo vệ kia vẻ mặt khinh bỉ nói ra. Chính tôi là người vừa nãy bảo anh lái xe, chỉ có thể khóa xe lại. Tôi đã mua rất nhiều thứ. Dừng lại một chút thì sao? Tôi không quan tâm, chúng tôi có quy định. Nơi này chỉ có thể để giám đốc Trương dùng xe. Được rồi, vậy anh gọi đội trưởng của anh đến đây. Tôi nói với anh ta. Đội trưởng của chúng tôi đi ăn trưa, nghỉ ngơi rồi, mai hãy quay lại. Mở ra. An ninh không nói gì, thể hiện bạn động vào tôi thử xem. Rất kiêu ngạo. Nếu là trước đây, Vân Kiện chắc chắn phải lý thuyết với anh ta. Nhưng đây là thời điểm đặc biệt. Vân Kiện không có thời gian và không có lý do gì để dây dưa với anh ta. Thế nói lời tốt không nghe. Vân Kiện một đấm vào van ngực của nhân viên bảo vệ. Ngay cả bữa trưa mà anh ta ăn cũng bị nôn hết ra. Tự tìm chìa khóa trong túi quần của người bảo vệ, mở khóa rồi bỏ đi. Vừa về đến nhà, Vân Kiện không thể chờ đợi để mở tivi. Và lục lọi nửa ngày, cũng không xuất hiện một cái tin tức về sự kiện đó. Lúc này An Lan đưa điện thoại cho Vân Kiện. Ông xạ, xem này. Thì ra, chuyện vừa rồi đã được quay lại rồi. Và tải nó lên mạng. Xem các bình luận bên dưới. Mới phát hiện chuyện này không chỉ ở chỗ bọn họ. Các thành phố khác cũng xảy ra tình huống tương tự. Có thể nhìn thấy một nửa không biết nguyên nhân gì. Tin tức bị buộc phải gỡ xuống bởi nguyên nhân không xác định. Sau đó TV phát ra tiếng tít. Bây giờ có một thông báo khẩn cấp. Gần đây có một virus chưa biết đang lây lan trong dân chúng. Ban đầu xác định phương thức lây truyền virus là máu, truyền dịch cơ thể. Vẫn chưa tìm thấy tình hình lây truyền qua không khí. Nguồn gốc của virus vẫn chưa được xác định. Nếu có cư dân tiếp xúc với người nhiễm bệnh, bị cắn hoặc chảy xước, vui lòng thông báo cho cộng đồng kịp thời trong vòng 48 giờ, tránh xa đám đông. Phần lớn cư dân ở nhà tự cách ly, không được tiếp xúc với bên ngoài. Hàng cần thiết cho cuộc sống, chúng tôi sẽ gửi nhân viên đặc biệt đến giao hàng. Toàn bộ khu vực thành phố lập tức vào trạng thái cảnh báo đóng cửa. Người dân và du khách không trở về nhà, tự cách ly. Xin công chúng ở nhà chờ thêm tin tức. Nếu tự ý rời đi sẽ tự chịu hậu quả. Đây không phải là diễn tập. Nhắc lại, đây không phải là diễn tập. Bây giờ có một thông báo khẩn cấp. Gần đây, có một loại virus không rõ đang lan truyền trong dân chúng. Ban đầu xác định phương thức lây truyền virus là máu, truyền dịch cơ thể, chưa tìm thấy. Thông báo sau 3 hoặc 4 lần cảnh báo. Ngay sau đó ngoài cửa sổ vang lên tiếng chuông báo động chói tai. Âm thanh chói tai đó giống như một con rêu thép xuyên qua không khí, khiến người khác sợ hãi. Khoảnh khắc, trước cửa khu phố có tiếng còi báo động. Đi đến cửa sổ xem, một số người mặc quần áo chống nổ và chống hóa chất, dùng tấm thép vây quanh cổng và lan can của cộng đồng. Tất cả đều được bao quanh. Tốc độ này cũng quá nhanh phải không? Tin tức được gửi đi chưa đầy 5 phút. Bắt đầu phong tỏa khu vực rồi sao? Em ở nhà và đừng đi đâu cả. Anh xuống xem, lát nữa em gọi điện thoại cho Cao Dương nhà, bảo anh ta tới đây. Nói xong Văn Kiện liền rời khỏi nhà, đi về phía cửa tiểu khu. Sau khi nhìn thấy cánh cửa bị khóa, cũng lắp đặt tấm thép màu, làm cho mọi người rất khó hiểu. Lúc này mấy người thuê phòng không biết nguyên nhân, tất cả đều vây quanh. Chỉ nghe thấy một bà già 60 tuổi la lên tiếng hét lên. Mấy người làm gì thế? Sao lại khóa cửa? Chỉ nghe thấy một nhân viên khuyên can. Do một loại virus không rõ đang bùng phát, rất dễ lây. Từ giờ trở đi, không ai được rời khỏi khu vực. Hàng cần thiết hàng ngày chúng tôi sẽ gửi nhân viên đặc biệt đến giao. Mọi người về đi, đừng cản trở công việc của chúng tôi. Virus gì vậy? Tôi không tin. Mở cửa ra. Tôi vẫn chưa mua đồ ăn. Mở ra. Một số người cũng dễ nói, nghe xong cũng có một số người hiểu rồi quay về. Nhưng có một số ít người như vậy, không quan tâm đến những người đó. Có thể là trước đây làm quá nhiều chuyện không biết xấu hổ, cứ cho rằng mình hợp lý. Ở đó, tiếng kêu la không ngừng. Nhân viên muốn cưỡng ép ngăn chặn, nhưng lại sợ làm tổn thương đối phương. Ngay khi hai nhóm cãi nhau không thể tách rời, phía bên kia của tấm thép lại có tiếng gõ. Không cho chúng tôi ra ngoài. Vậy người bên ngoài muốn vào cũng không cho vào phải không? Sao mấy người lại làm việc như vậy không? Vậy con chúng tôi đi làm bên ngoài, bây giờ vẫn chưa về, vậy thì phải làm sao? Bạn phải đưa ra một giải pháp. Nói rồi đi theo mấy người còn lại, bất chấp sự cản trở của nhân viên, đi về phía cửa. Một trong những người đàn ông nhỏ bé nhân lúc chạy loạn đến cửa, không nói hai lời, ở chỗ tấm thép mở một khe nhỏ. Nhưng khe này vừa mới mở ra, ngơ ngác tại chỗ, chỉ thấy một đôi mắt đỏ ngầu đang nhìn thẳng vào anh ta. Ngay sau đó là một tiếng gầm thấp.
Người đàn ông sợ đến mức ngồi sụp xuống đất. Không biết là ảnh hưởng do tiếng ồn của hai người vừa rồi gây ra, âm thanh vẫn là tiếng gầm thấp đó, thu hút thêm nhiều người nhiễm bệnh. Chị nghe thấy phía bên kia của tấm thép màu, tiếng gõ ngày càng lớn, ngày càng thường xuyên. Một số nhân viên lập tức rút súng ra. Đối với người bị nhiễm bên ngoài bắn liên tục. Xem cảnh này, mấy người ở tại chỗ ngơ ngác, họ bây giờ mới nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề. Chỉ một chuyện thôi, nhóm người cũng không làm khó nữa. Tất cả đều sợ hãi chạy về nhà. Một đội chống bạo động, bắn trúng người bị nhiễm. Nhưng không có tác dụng, khó hiểu hỏi. Chuyện gì vậy? Rõ ràng đã bắn thủng phổi của mấy người đó rồi, sao họ vẫn còn sống? Bắn vào đầu, cứ bắn vào đầu. Đội chống bom làm theo lời khuyên của bên kia. Mặc dù rất nhanh đã giải quyết được người bị nhiễm ở cửa, nhưng do bị nhiễu bởi tiếng súng, nhiều người bị thu hút. Họ ở ngoài cửa không ngừng vỗ tấm thép màu, phát ra âm thanh chói tai. Tấm thép màu đủ mạnh, nhưng cũng không thể chịu được sự tấn công của người bị nhiễm bệnh lâu dài. Đạn của một số thành viên trong đội đã hết. Một thời gian sau, cửa tiểu khu có 3-4 vòng sách sống, khiến tuyến phòng thủ vốn không thể phá vỡ, giống như sắp bị đạp đổ. Văn Kiện thấy, lập tức cùng với những người thuê nhà giúp đỡ. Mọi người đã làm hết sức mình, đặt cơ thể vào tấm thép màu, nhưng người nhiễm bệnh ngoài cửa như thể không biết mệt mỏi, tiếp tục đánh bằng cơ thể. Một thành viên trong nhóm sau khi phân tích tình hình xung quanh thì phát hiện những người nhiễm bệnh dường như rất nhạy cảm với âm thanh. Cứ giữ thái độ thử xem, làm cho mọi người ngừng bắn. Quả nhiên, sau khi tiếng súng ngừng lại, người ngoài cửa không còn hoạt động như trước nữa. Cho đến khi dần dần giải tán mới giải tỏa được khủng hoảng. Cùng với nhân viên, sau khi hiểu một số tình huống đơn giản, Văn Kiện mới được trả về nhà của họ với một nhóm thuê nhà. Vừa vào cửa, tôi thấy Cao Dương đang ngồi trên ghế sofa trong phòng khách. Hai người cùng An Lan đang nói chuyện phiếm gì đó. Nhìn thấy Văn Kiên, Cao Dương lập tức tiến tới hỏi Văn Kiện. Tôi vừa nghe thấy tiếng súng ở cổng. Chuyện gì vậy? Những người đó đã bắn. Cái gì sao lại dùng thứ đó? Văn Kiện gãi đầu rồi nói tiếp. Vừa rồi tôi đã từ miệng nhân viên đã xác nhận rồi, quả thực là sách sống. Làm sao có thể? Trong những bộ phim đó, nó thực sự xuất hiện trong đời thực. Virus lây lan nhanh hơn tôi dự đoán. Thậm chí một số người còn chưa mua gì cả thì đã bị niêm phong, còn những ngày còn lại thì sao? Bây giờ tình huống này cũng chỉ có thể tự cầu phúc. Nhưng không phải trên TV đã nói hết rồi sao? Nhu yếu phẩm hàng ngày sẽ có người đặc biệt đưa đến. Chỉ hy vọng nguồn cung cấp của họ có thể kịp thời. Nếu không chắc chắn sẽ xảy ra rắc rối. Đúng rồi, cậu bảo An Lan gọi tôi đến đây là có chuyện gì sao? Đúng rồi, hôm nay không phải tôi đã mua một ít gì đó sao? Nhân tiện tôi cũng mua cho anh một ít. Lát nữa anh tự lấy nhé. Cao Dương nghe vậy, vội vàng nói. Không, đồ cậu mua cho tôi làm gì? Ai nói cho anh? Đây đều là tôi mua cho Mặc Mặc. Anh giúp tôi lấy cho đứa bé. Nói xong, sau đó lấy mấy túi dầu bột gạo và một số thứ khác, đóng gói vào với nhau. Thật không cần đâu, hàng ngày có người đưa đồ, các cậu cứ giữ đi. Văn Kiện vẫn chưa nói, An Lan lại cướp lời nói. Cầm lấy đi. Họ gửi của họ, anh ăn của anh. Chuyện này chắc chắn sẽ không dễ dàng như vậy đâu. Coi như là lương thực. Cứ cầm đi. Cầm đi. Sau này khả năng sẽ còn có việc nhờ anh giúp nữa đó. Thấy đôi vợ chồng này nhiệt tình như vậy, Cao Dương không từ chối. Sau một cuộc trò chuyện đơn giản, Cao Dương mang thức ăn về nhà. Vừa mở cửa, liền nghe thấy tiếng trẻ con trong phòng. Bố ơi! Mặc Mặc cứ thế lao vào lòng Cao Dương. Sau khi Cao Dương đặt mọi thứ sang một bên, ôm con gái lên, khuôn mặt cưng chiều nói. Mặc Mặc, con đã hoàn thành tất cả những câu hỏi mà bố bảo con làm chưa? Mặc Mặc gật đầu nhỏ giọng nói. Đã làm xong rồi, chỉ chờ bố kiểm tra thôi. Phải không? Chờ bố kiểm tra xong sẽ làm bánh hành tây cho Mặc Mặc ăn. Được không? Tuyệt vời, tuyệt vời. Lại có thể ăn bánh hành tây do bố làm. Mặc Mặc cầm tay Cao Dương đến trước bàn viết. Có vẻ như đứa bé rất tự tin vào bài làm của mình. Hoặc là cô bé không thể chờ nổi. Bánh hành tây bố tự làm. Thời gian cứ thế trôi qua, mặt trời đã lặn. Bầu trời dần dần mờ đi. Một vầng trăng sáng treo trên bầu trời. Đèn trong thành phố mờ dần. Ngắm nhìn những vì sao trên bầu trời.
có một cảm giác bình yên. Mặc Mặc ngồi trên sofa, xem phim hoạt hình yêu thích của mình. Còn Cao Dương thì bận rộn trong bếp. Một lát sau, bánh hành tây thơm ngon được mang ra khỏi bếp. Mặc Mặc gắp mấy miếng bánh rồi cho vào bát rỗng. Sau đó liền đưa đến trước một cái tủ. Chỉ thấy sau khi đứa bé đặt bát lên, nói với bức ảnh đen trắng đặt ở trên: "Mẹ ơi, hôm nay bố lại làm bánh hành cho con. Thơm quá, mẹ cũng nếm thử đi." Lúc này Cao Dương cũng cầm một cái bát nhỏ, đặt món xào lên và chạm vào đầu Mặc Mặc và nói: "Đi thôi, chúng ta ăn cơm thôi." Sau khi Mặc Mặc đáp một tiếng, mở rộng vòng tay để bố bế mình lên bàn ăn. Lúc này ở nhà Văn Kiện, hai vợ chồng đang nhẹ nhàng đếm hàng tồn kho trong nhà và lên kế hoạch phân phối số lượng hàng ngày. Những thứ này chắc là đủ để chúng ta hỗ trợ khoảng nửa năm rồi, nhưng gần đây không quá nghiêm trọng. Hơn nữa hàng ngày hàng hóa cần thiết đều sẽ có nhân viên đặc biệt đến đưa. Mấy ngày nay chúng ta ăn món họ tặng trước đi. An Lan cũng đồng ý với đề nghị của Văn Kiện và nói: "Nhưng điều này cũng không nói bao lâu mới có thể kiểm soát được. Em lo lắng mọi thứ có thể trở nên tồi tệ hơn. Bây giờ trong khu đều có người đặc biệt canh gác, chắc là không vấn đề." "Em không có ý đó." "Vậy em là?" "Em lo. Bây giờ virus này có liên quan gì đến bệnh cúm trước đó? Nếu có, vậy có phải em cũng có thể trở thành như vậy không?" Văn Kiện ôm An Lan vào lòng và trấn an rằng em đừng nghĩ lung tung nữa. Chắc chắn em sẽ không trở thành như vậy. Nhưng không nếu như gì cả. Em nghĩ đi, nếu bệnh này có liên quan đến cúm, vậy người bị cúm không phải toàn bộ sẽ biến dị sao? Hy vọng như anh nói, em không muốn trở thành như vậy đâu. Trên TV không phải đã nói hết rồi sao? Virus lây lan qua máu và dịch cơ thể. Nguồn cụ thể, họ chắc chắn sẽ công bố sau khi điều tra rõ ràng. Em cứ yên tâm đi. Đối với An Lan lời này, như một viên thuốc an tâm, làm cho cô ấy yên tâm rất nhiều. Nhìn trời đã muộn, sau đó cùng với Văn Kiện trở về phòng ngủ. Sáng hôm sau, Văn Kiện bị đánh thức bởi tiếng gõ cửa. Văn Kiện đứng dậy, đi ra mở cửa, đến trước cửa. Nhìn từ mắt mèo, thấy mấy người mặc đồ chống hóa chất đứng trước cửa nhà mình. Chưa đợi Văn Kiện để hỏi, người ngoài cửa lại mở miệng trước: "Xin chào, đây là đồ dùng cho hôm nay và ngày mai. Đặt ở cửa cho bạn rồi, lát nữa nhớ tự lấy." Cửa mở, nhận hàng từ tay đối phương và nói một tiếng cảm ơn. Một người mặc đồ chống hóa chất, sau khi nói thêm một số lưu ý, rồi dẫn một nhóm người đi đến trước cửa một ngôi nhà khác. Lúc này An Lan cũng từ phòng ngủ đi ra, đặt túi giấy lên bàn. An Lan nhìn cái túi, đồ bên trong khá đầy đủ. Một vài quả dưa chuột và cần tây và một miếng thịt lợn, và một ít trứng, gia vị và 2 chai sữa, và một ít trái cây. Văn Kiện đi đến cửa sổ, chỉ thấy vài người cầm súng. Nhân viên mặc quần áo chống hóa chất, lang thang quanh hàng rào. Có mấy người vừa đi ra, cửa đơn vị đã bị khiển trách, bị đuổi về. Mặc dù khu vực đã bị đóng cửa, nhưng vẫn sẽ mơ hồ nghe thấy, không xa có tiếng súng. Văn Kiện muốn xem tình hình bên ngoài hiện nay, nhưng do tầm nhìn giữa tòa nhà và tòa nhà bị chặn, cho nên chỉ có thể đến trên mái nhà mới có thể nhìn thoáng qua rõ ràng. Văn Kiện còn mua kính thiên văn, mấy năm trước còn để đáy hộp. Tìm ra rồi, lên mái nhà, nhìn theo chỗ tiếng súng vang lên, nhưng lại làm anh toát mồ hôi lạnh. Chỉ một ngày, số người nhiễm nhiều hơn hàng chục lần so với ngày hôm qua. Mỗi con phố hầu như đều có thể nhìn thấy bóng dáng của họ, chỉ thấy những người bị nhiễm bệnh không mục đích, lang thang trên đường phố, hai mắt vô thần, mặt như tro tàn, như một xác chết biết đi. Ngày hôm sau khi kiểm tra toàn diện nhân viên toàn bộ khu vực, không có dấu hiệu của virus. Sau đó đến tiểu khu, đã đưa ra thông báo chính thức đóng cửa. Mấy ngày nay cuộc sống vô cùng đơn điệu, bởi vì bây giờ khu vực hoạt động chỉ trong toàn bộ tòa nhà. Hơn nữa hàng hóa hàng ngày cũng có nhân viên đặc biệt gửi đi, cho nên Văn Kiện và An Lan hai người mỗi ngày không phải lo ăn uống, chỉ là nằm trên ghế sofa xem tivi. Vô thức, cân nặng của hai người cũng tăng lên rất nhiều. Thế mà hơn nửa tháng đã qua. Hôm nay An Lan đang nằm trên ghế sofa, chán nản xem tivi. Các chương trình truyền hình đã được phát sóng hàng chục lần, nhưng lúc này lại nghe thấy bên ngoài có tiếng ồn truyền đến. Hai người đi đến cửa sổ kiểm tra, nhưng lại nghe thấy mấy người mặc quần áo chống hóa chất bên ngoài cầm loa lớn hét lên: "Mọi người chú ý!
Theo chỉ dẫn của cấp trên, chúng tôi quyết định sơ tán khu vực này. Mời chủ sở hữu số 1, số 2, chủ sở hữu của tòa nhà số 3 và số 4 đóng gói hành lý và giấy tờ hợp lệ càng sớm càng tốt. Nửa tiếng nữa sẽ tập trung ở cổng khu. Do sự hạn chế, mỗi nhà chỉ được phép mang theo một vali, không quá 15 kg. Các chủ sở hữu còn lại tiếp tục ở lại khu vực. Đừng hoảng sợ, chúng tôi sẽ tổ chức cuộc sơ tán thứ 2 sau 1 tuần nữa. Tại sao đột nhiên phải chuẩn bị sơ tán? Văn kiện suy nghĩ. Có vẻ như bây giờ virus đã đến mức không thể kiểm soát được rồi. Không thể nào, rất có thể. Bởi vì mấy ngày trước, có thể nghe thấy vài tiếng súng. Mấy ngày nay bên ngoài không có động tĩnh gì cả. Điều đó có nghĩa là... Alan ngạc nhiên hỏi. Bên kia thành phố chính rất có thể đã bị chiếm rồi. Chúng ta bên này thuộc về khu thành phố mới. Lưu lượng truy cập tương đối ít, cho nên mới không nghiêm trọng như vậy. Khi hai người nói chuyện, đột nhiên màn hình tối dần thì không còn hình ảnh nữa. Ngay cả âm thanh của các thiết bị điện khác trong nhà, tất cả đều biến mất. Có phải là mất điện không? Văn Kiện đi đến hành lang để kiểm tra tình hình đồng hồ đo điện, nhưng lại phát hiện trên đồng hồ điện không có bất kỳ sự cố nào. Có thể là mất điện. Tí hỏi họ thử xem. Lát sau, một số nhân viên giao hàng đã gõ cửa. Văn Kiện sau khi hỏi, nhân viên cũng nói không biết. Cụ thể nguyên nhân gì? Tí nữa sẽ có điện thôi. Cứ hỏi lại bảo không biết. Bất đắc dĩ Văn Kiện cũng đành phải từ bỏ. Nhìn vào tất cả các loại vật tư được lưu trữ khiến Văn Kiện trở nên khó khăn. Nếu lát nữa có thể có lại điện thì cũng dễ nói. Nếu không đến được thì phiền phức. Chờ thêm chút nữa xem sao. Nếu không được thì phải dùng phương pháp cũ. Văn Kiện gật đầu, một mặt buồn bã nói. Điều khiến anh lo lắng vẫn xảy ra. Tình trạng thiếu nguồn cung cấp chỉ còn là vấn đề thời gian. Chỉ hy vọng thử nghiệm không tiếp tục xấu đi nữa. Không phải vừa rồi họ nói sao? Sẽ có cuộc sơ tán thứ 2 sau 1 tuần nữa. Chắc là không có vấn đề gì lớn đâu. Mặc dù mong đợi, nhưng luôn luôn ngược lại. 2 ngày sau, không chỉ các thiết bị điện của cư dân có vấn đề, ngay cả Internet cũng bị đóng không rõ lý do. Toàn bộ khu vực bị mất điện. Trạng thái hết điện và hết mạng. Ngày nay, người dân chỉ có thể uống nước lạnh mỗi ngày. Khiến người thuê nhà của cả khu phố đều phàn nàn. Đau khổ. Nhưng đó chưa phải là điều tồi tệ nhất. Ngày qua ngày, nhưng lại chậm trễ không chờ được tin tức sơ tán. Một số gia đình đã hết thức ăn. Vài người quỳ trước ban công, cầu xin mọi người giúp đỡ. Thậm chí một số người đã bị đẩy đến ngõ cụt, cảm thấy vô vọng. May mà bị người ta chặn lại. Nhìn những người đó thật đáng thương. Alan thường xót biết bao. Nếu không chúng ta giúp họ đi. Nhưng Văn Kiện lại rất không đồng ý. Hôm nay em đưa đồ cho họ. Vậy sau này chúng ta ăn gì? Bây giờ em đã thấy tình huống này rồi. Virus bùng phát chưa đầy 3 tháng, đã thành như vậy rồi. Vậy nửa năm sau thì sao? 1 năm sau? Lúc đó phải làm gì? Ngoài ra, hiện tại chúng ta có những thứ này, không đủ để họ nhét răng. Cả khu này có bao nhiêu cái miệng? Em cứu được hết sao? Vậy chúng ta cũng không thể thấy chớt mà không cứu. Hơn nữa, ngay cả khi anh không chia sẻ mọi thứ cho họ ngay bây giờ, trong tình hình hiện tại, mấy thứ đó còn giữ được bao lâu nữa? Nửa năm 1 năm. Sau đó thì sao? Huống chi bây giờ đã hỏng rất nhiều rồi. Cho dù lấy ra một phần chia cho họ, em nghĩ cũng không có vấn đề gì. Nói không được thì không được, đừng nghĩ nữa. Lúc này, lòng tốt của em sẽ rớt chớt em. Văn Kiện giữ vững ý tưởng của mình, làm cho Alan rất tức giận. Trở lại phòng ngủ, đóng cửa lại, không muốn nói chuyện với anh ấy nữa. Văn Kiện nằm trên ghế sofa vào ban đêm thật nhàm chán. Anh ta đi vào phòng ngủ, cửa vẫn bị khóa. Nói chuyện với Alan nhưng bên trong không có phản hồi. Anh ta biết cô ấy vẫn còn giận. Văn Kiện bất đắc dĩ lắc đầu, sau đó đi đến cửa sổ. Chỉ thấy bên ngoài khu vực tối đen, sự im lặng thật đáng sợ. Kỳ lạ. Văn Kiện thì thầm. Sau đó anh ta lại đi về phía phòng ngủ và gõ cửa phòng. Alan, anh ra ngoài một lát, em ở nhà đừng đi đâu cả. Muộn thế này rồi, anh ra ngoài làm gì? Em đừng để ý, anh cảm thấy có gì đó không ổn. Anh xuống xem sao, lát nữa sẽ lên. Nói xong hoàn toàn không để ý đến lời khuyên can của Alan, cầm đèn pin chạy xuống lầu. Xuống dưới nhà, Văn Kiện lại đi vòng quanh lan can một vòng. Lúc này mới phát hiện, các nhân viên an ninh trước đây đã mất tích từ lâu rồi. Nhìn từ khe hở của tấm thép màu, trên đường phố cũng không có ai. Trong chốc lát, một số chủ sở hữu cũng đi xuống cầu thang và cùng nhau thảo luận về bước tiếp theo.
Không phải lúc đầu nói muốn đưa chúng ta lên xe sao? Sao bây giờ cả người cũng biến mất? Đây là bỏ rơi tất cả chúng ta sao? Thức ăn trong nhà hết rồi. Còn tiếp tục như vậy thì làm sao bây giờ? Đúng vậy, con chúng tôi còn nhỏ. Người lớn chúng ta đói một chút không sao. Nhưng còn đứa bé thì sao? Họ định bỏ đói tất cả chúng ta ở đây sao? Hàng xóm bàn tán xôn xao. Văn Kiện không muốn quan tâm nhiều, vừa muốn rời đi, chỉ thấy một người mẹ ôm đứa con của mình, quỳ trước mặt mọi người, cầu xin. Có ai có đồ ăn không? Tôi xin mấy người. Con tôi sắp chết rồi. Nó chỉ là một đứa trẻ như vậy. Tôi xin mấy người, cứu con tôi đi. Mọi người mặc dù cũng rất muốn giúp, nhưng cũng đều không thể giúp được. Tiếng khóc như thể nó dễ lây lan. Trong nháy mắt, người già và trẻ em khóc thành một đoàn. Nghe tiếng khóc bất lực của những người đó, Văn Kiện thấy mềm lòng rồi, đi đến đỡ người mẹ lên khỏi mặt đất và hạ giọng nói với cô ta. Chị ơi, nhà chúng tôi còn có chút đồ ăn, cô đi với tôi. Người mẹ đó nghe vậy, giọt nước mắt rơi tại chỗ, quỳ xuống đất thì phải dập đầu với Văn Kiện để cảm ơn. Mặc dù Văn Kiện nói rất nhỏ, nhưng vẫn bị người khác nghe thấy. Khi nghe thấy Văn Kiện vẫn còn thức ăn ở nhà, các chủ sở hữu còn lại bao vây thành một đám đông. Anh ơi, đặt giá đi. Bao nhiêu tiền tôi cũng sẵn lòng trả. Bạn còn bao nhiêu lần nữa? Tôi muốn tất cả. Tại sao bạn muốn tất cả? Không phải chỉ là một chút tiền thôi sao? Thể hiện cái gì vậy? Anh trai, anh cho tôi một miếng ăn. Em sẽ làm bất cứ điều gì anh muốn với em. Anh ơi, em xin anh. Anh ơi, làm ơn đi. Nghe thế, có rất nhiều người xung quanh. Tiếng ồn nào không ngừng. Làm bất cứ điều gì cho một chút thức ăn. Điều này làm cho Văn Kiện rất khó chịu. Anh ta hít một hơi thật sâu, nhanh chóng bình tĩnh lại nói. Tôi có thể lấy thức ăn ra, nhưng người lấy nhiều hay ít là do tôi quyết định. Lấy đồ ra là mọi người cùng ăn. Nếu muốn ăn thì phải nghe lời tôi. Mọi người nghe nói, gật đầu liên tục. Sau đó Văn Kiện đưa mấy người về nhà, lấy một phần dầu, bột gạo và rau củ ra. An Lan thấy vậy hơi trêu chọc nói. Gì mà anh đã mềm lòng rồi thế, có nhanh quá không? Buổi chiều còn nói không muốn chia đồ ra ngoài. Văn Kiện bất đắc dĩ cười xấu hổ. Anh không thể chịu nổi khi nhìn những đứa trẻ đó chết đói, nhưng để lại những thứ này, đủ cho chúng ta ăn cả tuần rồi. Một tuần sau họ vẫn chưa đến. Hesi, thuyền đến đầu cầu tự nhiên thẳng, đến lúc đó nói đi. An Lan bất đắc dĩ thở dài một tiếng, không nói thêm gì nữa. Sau đó, rồi theo Văn Kiện đến khu nhà của cộng đồng. Bởi vì bây giờ mất điện, chỉ có thể sống theo cách cũ. Một số chủ nhân tự phát tháo dỡ đồ đạc cũ trong nhà, để đốt như củi, và đào một cái bếp đất dưới sự chỉ đạo của Văn Kiện. Một số chủ sở hữu đã từng là đầu bếp. Họ dựa vào kinh nghiệm phong phú, chẳng bao lâu nữa sẽ có nguồn nguyên liệu hạn chế, nấu ăn trở thành món ăn ngon. Mùi thơm tỏa ra, khiến mọi người vô cùng thèm. Sau khi ăn uống no đủ, mọi người tụ tập lại, bàn kế hoạch tiếp theo. Hôm nay nhờ có anh trai này, nếu không cả nhà chúng tôi chỉ có thể phải gặm đồ đạc. Đùa thôi. Tôi chỉ không muốn nhìn bọn trẻ đói bụng. May mà có anh. Không có anh, chúng tôi không biết phải làm gì. Mặc dù chúng ta đã vượt qua ngày hôm nay, nhưng vẫn phải chuẩn bị trước. Vậy ý của anh, chúng ta phải làm gì? Văn Kiện sau một lúc suy nghĩ. Bây giờ đã như vậy rồi, vậy thì chúng ta phải tìm cách tự cứu mình. Như vậy chắc chắn sẽ không tồn tại được lâu. Nói như vậy, nhưng bây giờ đã mấy ngày rồi. Đừng nói thêm vài ngày nữa, ngay cả ngày mai có thể sống sót hay không cũng là vấn đề. Làm thế nào chúng ta có thể tự cứu mình? Thành lập đội tự cứu ra ngoài thành phố tìm đồ tiếp tế. Văn Kiện nói rõ ràng. Nhưng một phụ nữ trung niên lập tức tiến lên ngăn lại. Không, bên ngoài quá nguy hiểm. Lão Triệu ở tầng 3 của chúng tôi dẫn cả nhà ra ngoài, đến bây giờ vẫn chưa về, chắc là mất người rồi. Và một người đàn ông nhỏ nhắn khác cũng đồng ý. Hiện tại không ai trong chúng ta biết bên ngoài xảy ra tình huống là gì. Nếu chúng ta vội vàng rời đi, tôi lo lắng, nhưng vẫn chưa đợi người đàn ông nói xong, chỉ nghe thấy một cô gái đứng ra, hơi trêu chọc nói. Sao, anh sợ à? Người đàn ông nhỏ gầy bị người phụ nữ nói xong lập tức đỏ mặt, một mặt hơi xấu hổ nói. Cậu đùa à? Tôi chỉ nói chuyện thôi. Giọng người đàn ông nhỏ bé vừa nói, xung quanh xuất hiện nhiều ý kiến. Ôi, bây giờ là lúc nào rồi?
Còn quan tâm nhiều như vậy làm gì? Đúng vậy, dù bằng cách nào chúng ta cũng phải thử. Tất cả đều là người sống, cũng không thể để nhịn chót chứ. Khi tôi nghe trên TV nói, bệnh đó rất dễ lây. Nếu muốn ra ngoài, chúng ta nên đi bao nhiêu người? Ai sẽ dẫn đâu? Nói xong cả khu lại bắt đầu tranh luận không ngớt. Lúc này Văn Kiện tiến lên phía trước nói, mọi người, tôi từng được huấn luyện trong quân đội. Nếu mọi người có thể tin tưởng tôi nghĩ tôi có thể gánh vác trách nhiệm nặng nề này. Nhưng chỉ mình tôi, điều đó chắc chắn là không được. Vì vậy, tôi cần một số trợ giúp, không biết có ai muốn tham gia không? Nếu là Văn Kiện dẫn đầu, vậy thì chắc chắn chúng tôi đã tin rồi. Mọi người nghe vậy cũng đều gật đầu liên tục. Nhưng tôi muốn nói rõ trước, lần này ra ngoài có thể rất nguy hiểm. Sau khi nghe Văn Kiện nói, mọi người cũng bắt đầu suy nghĩ. Nhìn tôi này, để tôi xem. Nhưng không ai chủ động đứng lên, làm cho Văn Kiện rất xấu hổ trong một thời gian. Nhưng lúc này, một giọng nói quen thuộc phát ra từ đám đông. Tôi sẽ đi với anh. Anh Cao. Sao? Coi thường tôi? Không phải. Ý tôi là, nếu anh đi thì Mặc Mặc làm sao? Vậy cậu đi, Tiểu Lan sẽ ra sao? Đã đến lúc này rồi. Đừng nghĩ nhiều như vậy. Nếu tiếp tục như thế này, ngay cả khi chúng ta không bị ăn thịt, cũng sẽ chết đói ở đây. Tốt hơn là ra ngoài và chiến đấu. Nhưng anh... Văn Kiện còn muốn nói gì nữa, nhưng bị Cao Dương ngắt lời. Được rồi, tôi biết cậu muốn nói gì. Chuyện này xong rồi. Mặc Mặc để An Lan giúp chăm sóc. Cũng không có vấn đề gì phải không? Chỉ thấy ánh mắt của Cao Dương nhìn về hướng An Lan, dường như đang chờ đợi câu trả lời của cô ấy. Yên tâm đi. Mặc Mặc thì giao cho tôi sẽ chăm sóc bé ấy. Vâng, trong trường hợp này, bây giờ có 2 người. Có ai muốn tham gia không? Cao Dương dùng ánh mắt quan sát một vòng đám người hỏi. Lúc này, người đàn ông nhỏ bé vừa rồi bước lên và nói. Thêm tôi vào, tôi cũng đi. Văn Kiện nhìn người đàn ông nhỏ bé từ trên xuống dưới, nghi ngờ hỏi. Cậu chắc là muốn đi cùng chuyến này chứ? Tôi không dám đảm bảo an toàn cho các anh. Có thể nguy hiểm. Anh có chắc là muốn đi không? Như người anh em này nói, bây giờ đều là tình huống này rồi. Chúng ta nên đoàn kết hơn. Mấy người có gia đình đều có thể đi. Vậy thì một người độc thân như tôi thì lo lắng gì chứ? Anh có thấy những người bị nhiễm không? Người đàn ông nhỏ bé gật đầu nói. Tôi đã thấy chúng ở trung tâm mua sắm một lần trước đây. Và tôi đã học cách mở khóa. Không nhất định có thể giúp được. Tên anh là gì? Tên tôi là Vương Tử Hào. Bạn gọi tôi là anh Hào là được rồi. Văn Kiện gật đầu. Mặc dù người đàn ông trông hơi yếu đuối, nhưng sau tất cả, nhiều người có thể có nhiều sức mạnh, cho nên liền đồng ý Vương Tử Hào tham gia. Sau đó, dưới sự thuyết phục của Vương Tử Hào và Dương Cao, lần lượt có những người gia nhập. Tô Vân, Vũ Phàm, Tôn Cường, Triệu Ba, Châu Lệ, Bạch Quân và Lý Nguyệt. Thế thôi, một lực lượng tự vệ được thành lập tạm thời bởi chủ sở hữu cộng đồng mới tính là hoàn thành thành lập, theo tình hình báo cáo của mỗi hộ gia đình. Hiện toàn bộ khu vực có hơn 1.200 hộ gia đình. Mặc dù trông không nhiều, nhưng theo mỗi người, tính số lượng 2 mét mỗi ngày. Một bữa ăn đó cần khoảng 500 cân lương thực, chưa tính rau và thịt. Muốn một lần nhận được nhiều thứ như vậy, phải tìm cách đến một cái chợ bán buôn của nông dân, cách khu vực 6 km đi. Mấy người sau khi thương lượng xong lộ trình và kế hoạch, dự kiến sẽ bắt đầu hành động vào sáng sớm sau 2 ngày nữa. Vừa về đến nhà, An Lan không còn có thể kiềm chế được cảm xúc bên trong, khóc lóc. Văn Kiện không hiểu hỏi. Có chuyện gì vậy? Sao đột nhiên? Chỉ thấy An Lan nước mắt đầm đìa nhìn. Văn Kiện nghẹn ngào. Tại sao anh lại bốc đồng như vậy? Anh bắt buộc phải làm người dẫn đầu sao? Lỡ như anh có chuyện gì xảy ra, anh muốn em phải làm sao? Lúc này nếu không có ai đứng ra, sau này sẽ không ai đứng ra nữa. Em hiểu những gì anh nói, nhưng người dẫn đầu cứ phải là anh sao? Anh đã xem xét cảm giác của em chưa? Văn Kiện ôm An Lan vào lòng bình tĩnh nói. Được rồi, đừng trách anh nữa, anh hứa đấy. Anh nhất định sẽ chú ý an toàn, anh thề. Nếu biết như vậy, không nên để anh lấy đồ để chia cho họ. Văn Kiện nghe vậy, cười lên. Hai chúng ta thật kỳ lạ. Lúc đầu em muốn giúp, anh không đồng ý. Bây giờ anh muốn giúp em lại không đồng ý. Đây thực sự là tình yêu. An Lan tựa chặt đầu vào trước ngực Văn Kiện.
lắng nghe từng nhịp tim của anh ấy. Cho đến khi cảm thấy nhịp tim ngày càng nhanh hơn, cô ấy nhìn khuôn mặt của Văn Kiện, cứ thấy khuôn mặt trở nên ửng hồng. Hai người nhìn nhau như vậy, cho đến khi hơi thở hòa quyện vào nhau. Sau 2 ngày chuẩn bị, Văn Kiện, Cao Dương, anh Hào và những người khác cũng đến cửa tiểu khu như đã hứa. Khi mấy người đang tạm biệt gia đình, trong đám đông vang lên giọng nói nghe mà buồn nôn. Các người cứ yên tâm đi, tôi sẽ chăm sóc vợ con các anh. Người đàn ông nói chuyện tên là Thiên Lôi, biệt danh trứng chó, là tên lưu manh nổi tiếng chỗ này. Đánh nhau cẩu đả, trộm đồ, toàn làm những điều ác, là khách thường xuyên đến trại giam. Nghe thấy vậy, ngoại trừ mấy đứa em trai bên cạnh hắn, khuôn mặt tươi cười, mọi người đều nhíu mày. Mồm chó, mồm không biết tích đức à? Ông, sao vậy? Đùa tí làm gì căng? Đây là lúc đùa à? Cậu không giúp thì thôi, nhưng đừng sủa ở đây. Đúng là biết vì sao mọi người gọi hắn ta là trứng thối. Giọng người đàn ông vừa vang lên, Thiên Lỗi liền hét lên một tiếng. Tôi thấy anh muốn chết. Chỉ thấy mấy người đi theo bên cạnh Thiên Lỗi, tất cả đều vây quanh. Thiên Lỗi tức giận bước lên phía trước vừa muốn dạy dỗ, người đàn ông thì bị một người khác bẻ tay ra đằng sau. Ôi chao, anh Nga ơ, người ra tay không phải là người khác, chính là Cao Dương. Anh ta chỉ dùng một tay đã giữ chặt Thiên Lỗi kêu la. Đau quá, biểu cảm của hắn vặn lại với nhau. Hàng xóm xung quanh thấy, cũng lập tức vây đến đây khuyên can. Thôi, quên đi. Mọi người đều là hàng xóm, dĩ hòa xảo quý, dĩ hòa xảo quý. Bỏ qua đi. Bỏ qua đi. Với lại người này. Cao Dương thấy nhiều hàng xóm như vậy cầu xin cho anh ta, rồi từ từ buông tay ra. Mà Thiên Lỗi thì là mang theo một đoàn vệ sĩ, chửi thề biến mất trong đám đông. Sau đó Văn Kiện lại liên lạc với các chủ sở hữu khác, đã nói một số lưu ý. Sau khi các thành viên trong nhóm nói lời tạm biệt với gia đình, vừa lái xe rời khỏi khu phố, đi về hướng chợ Bán Sỉ. Phía trước sẽ có những nguy hiểm gì đang đợi họ, tất cả những điều này đều không thể biết được. Xe chạy trên đường vắng, hoàn toàn bỏ qua sự tồn tại của đèn tín hiệu, vượt qua ngã tư này đến ngã tư khác. Đường phố hoang vắng, đầy rác không ai dọn dẹp. Gió lạnh thổi qua, thổi sạch cành khô, lá hỏng và rác thải giấy vụn. Túi đựng sách chưa kịp xử lý, chất đống bên đường, có một mùi khó tả. Một khung vô cùng thảm hại, làm cho trái tim mọi người cảm thấy rất bất an. Thật kỳ lạ, những người bị nhiễm bệnh đã đi đâu? Sao không thấy ai cả? Anh Hào hỏi. Đối với câu hỏi của anh Hào, Văn Kiện cũng không thể đưa ra lời giải thích hợp lý, nhưng để tránh bối rối, vì vậy đã hỏi một số chuyện về quá khứ của anh Hào. Trước đây anh làm nghề gì? Sao còn học mở khóa? Và anh Hào dường như cũng hiểu ý nghĩa của từ này trong lời nói của Văn Kiện, vội vàng giải thích. Cha tôi từng mở một cửa hàng sửa đồng hồ, nhân tiện giúp người ta mở khóa hay gì đó. Tôi đi học trung học cơ sở không có nghề gì, vì vậy tôi đã học việc cho cha tôi trong 2 năm. Nghe giọng anh không giống người địa phương. Tôi là người Khai Nam, mấy năm trước đến Kiến Dương. Ồ, anh là người Khai Nam à? Khai Nam là nơi hơi lạc hậu hơn một chút, nhưng môi trường không tệ. Tôi đã từng nghĩ về việc đi ngắm xem sao, xem ra bây giờ cũng không có cơ hội. Mọi thứ phát triển đến mức này, không ai ngờ được. Đúng rồi, anh nói anh đã gặp người nhiễm bệnh ở trung tâm mua sắm một lần. Cảm thấy thế nào? Cảm giác, hình như không có cảm giác gì lắm. Có thể là trước đây xem phim zombie, xem nhiều rồi. Không biết tại sao tôi lại có một chút phấn khích. Phấn khích? Anh nghiêm túc đấy à? Anh Hào vẫn chưa mở miệng. Con Bạch ngồi ở ghế sau lại nhấn mạnh nói. Tôi cũng vậy. Khi mới bắt đầu, phản ứng đầu tiên là cuối cùng cũng có thể trải nghiệm trong cuộc sống thực. Niềm vui khi rớt thây ma, nhưng lúc đó khu phố bị phong tỏa. Nếu không thật sự muốn đi ra đường tiêu diệt 2-3 con thây ma, xem cảm giác thế nào. Văn Kiện không nhịn được cười. Sau đó không nói chuyện nữa. Lát sau, mấy người lái xe đến chợ Bán Sỉ của nông dân. Mỗi người theo nhóm trước đó, làm theo những gì được viết trên danh sách, nhìn quanh chợ. May mắn thay, trên thẻ treo của siêu thị viết phân vùng thực phẩm tương ứng, để mấy người không lãng phí quá nhiều thời gian. Hai người Tôn Cường và Triệu Ba chịu trách nhiệm đến khu vực đông lạnh để tìm thịt hải sản. Khi Triệu Ba, Tôn Cường hai người bỏ từng miếng thịt đông lạnh vào giỏ hàng, một bóng người lặng lẽ xuất hiện sau lưng hai người.
Phía bên kia, Cao Dương và Bạch Quân hai người đã đem gạo để vào trong xe, xếp chồng đầy đủ. Thấy vậy Cao Dương chỉ có thể để cho Bạch Quân trước tiên hãy dỡ đồ trong giỏ hàng lên xe. Nhân tiện đẩy thêm vài giỏ hàng nữa. Bởi vì bây giờ, mấy túi thực phẩm này còn lâu mới đủ. Quân Bạch nghe xong lập tức đẩy giỏ hàng về phía cửa. Đi qua khu vực đông lạnh. Thấy hai người Tôn Cường và Triệu Ba ngồi xổm trên mặt đất, không biết đang làm gì. Bạch Quân cảm thấy tò mò, hắn đi tới hỏi. Hai người không làm việc, ngồi xổm ở đây làm gì? Đối với Bạch Quân, hai người Tôn Cường và Triệu Ba căn bản không để ý. Bạch Quân tiến lên vỗ vai hai người. Nhưng chính vì lần này, khiến Bạch Quân sợ hãi ngã xuống đất. Chỉ thấy mắt Tôn Cường đầy máu. Trong tay cầm nội tạng của một người, bên trong miệng vẫn đang nhai không ngừng. Yết hầu của anh ta đã bị cắn xuyên qua rồi, đang liên tục chảy máu ra ngoài. Và người kia hoàn toàn không phải là Triệu Ba. Triệu Ba thật sự đã sớm bị bọn họ xé thành từng mảnh. Một tiếng kêu thảm thiết như rớt heo. Âm thanh vang khắp chợ nông dân. Văn Kiện, Cao Dương, anh Hào, Tô Vân và những người khác, tất cả đều đến khu vực đông lạnh. Nhìn thấy màn này, Tôn Cường đã bị nhiễm bệnh, làm cho mấy người đều sợ hãi. Mà trạng thái của Bạch Quân lúc này cũng rất không lạc quan, có thể là bị sợ hãi. Toàn thân run rẩy không ngừng, miệng thì nói linh ta linh tinh, và liên tục trườn ra ngoài, chảy nước trái cây màu xanh lá cây đậm. Chỉ thấy Tôn Cường trong tay còn cầm nội tạng, cứ lăng qua lăng quang, đi về hướng Cao Dương và Tô Vân. Và người còn lại là hướng tới Văn Kiện và anh Hào. Nhìn cảnh tượng lúc này, để Cao Dương cũng có chút không biết làm thế nào. Nhìn thấy Tôn Cường biến thành thây ma, càng ngày càng tiến gần hai người, Cao Dương đá Tôn Cường ngã xuống đất. Nhưng nó không có tác dụng gì cả. Tô Vân thấy vậy, lùi về sau, rồi bước nhanh về lấy chân đá Tôn Cường. Mà lúc này Tôn Cường lại ôm lấy đùi của Tô Vân, khiến anh ta sợ hãi vùng vẫy liên tục. Tiếp theo Tôn Cường đối mặt là một trận đá dữ dội. Lúc này anh Hào hét lên một tiếng. Đầu, đánh vào đầu hắn. Điều này mới khiến Tô Vân phản ứng lại, vội lấy một miếng thịt lợn đông lạnh đập vào đầu Tôn Cường. Hết lần này đến lần khác, cho đến khi đập vỡ đầu Tôn Cường, mới dừng động tác trên tay. Nhìn Tôn Cường nằm bất động trên mặt đất, Tô Vân trong lòng nhảy dựng lên, thở hổn hển, dường như muốn hút hết oxy xung quanh, để giảm bớt sự hoảng loạn bên trong của mình vậy. Họ bị tấn công khi nào? Sao không nghe thấy gì cả? Cao Dương chỉ vào vết thương trên cổ Tôn Cường nói. Cổ họng của Tôn Cường bị cắn xuyên qua rồi, làm sao phát ra âm thanh được? Nhưng cho dù là sách sống cứ thế cắn đứt cổ họng của Tôn Cường. Còn Triệu Ba, tại sao lúc đó anh ta cũng không phát ra một chút âm thanh nào? Triệu Ba có thể lúc đó. Cao Dương nói rồi nhìn về phía Triệu Ba. Mà lúc này rõ ràng Triệu Ba đã bị mổ bụng, từ từ đứng dậy khỏi mặt đất. Nội tạng rơi khắp sàn nhà. Nhìn cảnh tượng lúc này, khiến Cao Dương cũng lập tức đứng yên tại chỗ. Ngay lúc này, anh Hào lấy ra một cái chân bò từ tủ đông, dùng hết sức lực đập vào đầu Triệu Ba. Chỉ thấy Triệu Ba ngã trên kệ bên cạnh, các mặt hàng trên kệ cũng nằm rải rác khắp nơi. Triệu Ba còn muốn đứng dậy, nhưng lại bị anh Hào dùng một cái chân bò kết thúc sinh mạng của anh ta. Triệu Ba nằm trên mặt đất sau vài lần co giật, không còn động tĩnh nữa. Và tại thời điểm này, không ai để ý, một trái thiếc rơi khỏi kệ hàng vừa bị lật, hướng về phía quầy thu ngân ở cửa, thuận thế lan qua. Một tiếng còi báo động chói tai vang khắp chợ nông dân. Còn chưa đợi mấy người phản ứng kịp thời, Chu Lệ và Vũ Phàm vốn bảo vệ ở cửa chạy hết từ ngoài vào, và không xa phía sau họ, một nhóm lớn người nhiễm bệnh đã đến. Xem số lượng phải có tới 40 hoặc 50 người. Văn Kiện kéo anh Hào và Tô Vân chạy ra phía sau. Cao Dương muốn kéo Bạch Quân lên khỏi mặt đất, nhưng lúc này Bạch Quân sớm đã mê sảng. Nhìn thấy những người bị nhiễm bệnh ngày càng tiến gần tới họ, bất đắc dĩ cũng đành phải bỏ lại Bạch Quân, đi theo đoàn người chạy về một hướng. Chờ nhìn lại, Quân Bạch đã bị người nhiễm bệnh xé thành từng mảnh. Sau đó vài người chạy vào lối thoát hiểm, đi xuống cầu thang đến bãi đỗ xe ngầm. Nhưng người bị nhiễm bệnh phía sau vẫn đang truy đuổi gắt gao. Sau khi Chu Lệ và Vũ Phàm đều chạy vào, Văn Kiện và Cao Dương đóng cửa lại ngay lập tức. Lực va đập mạnh gần như đẩy hai người ra ngoài. Những người còn lại thấy vậy, lập tức chạy tới trước và giữ chặt cửa. Bởi vì trong lòng họ biết rất rõ, khi cánh cửa mở ra, không ai có thể sống sót ra khỏi đây.
Văn Kiện và những người khác cố gắng hết sức để giữ chặt cửa. Nhưng những người bị nhiễm, như thể không bao giờ mệt mỏi, vẫn đang điên cuồng đập vào cửa. Họ dùng đầu không ngừng, đâm vào kính trên cổng, là một bộ dáng muốn nuốt sống bọn họ. Lúc này anh Hào và Vũ Phàm đã sớm kiệt sức rồi. Ngay cả những người như Văn Kiện và những Cao Dương, thể lực cũng đã cạn. Bây giờ họ hoàn toàn dựa vào một loại niềm tin để ủng hộ họ. Lúc này Cao Dương lại mơ hồ nghe thấy khoảng cách bọn họ không xa có âm thanh kỳ lạ truyền đến. Chẳng lẽ ở đây cũng có sách sống? Cao Dương nghĩ. Và Văn Kiện nháy mắt với Cao Dương, để anh ta và Chu Lệ qua kiểm tra một chút. Cao Dương và Chu Lệ một mình cầm một cây gậy, bảo vệ lẫn nhau, chậm rãi đi về hướng tiếng vang truyền đến. Cuối cùng hai người bước chân dừng lại ở chỗ một chiếc xe tải cũ nát bị khóa. Còn chưa đợi hai người mở xe tải ra, Cao Dương bỗng cảm thấy lạnh lẽo sau lưng, như người tránh được cuộc tấn công từ phía sau. Anh ta nắm chặt cây gậy, nhìn lại, lúc này mới phát hiện là một cô gái trông chỉ mới ngoài 20 tuổi. Cô gái thấy âm mưu của mình không thành công, muốn chạy trốn. Chu Lệ nhanh chóng bước tới muốn chặn lại, nhưng bị Cao Dương ngăn lại. Quên đi, dù sao vừa rồi cũng không làm tổn thương tôi. Đã biết không phải sách sống rồi, cứ để cô ta đi. Trong lúc nói chuyện hai người lại trở lại cửa, nhưng phát hiện số người nhiễm bệnh ngoài cửa chỉ tăng không giảm, vẫn liên tục đập vào cửa. Ốc vít trên cổng cũng có dấu hiệu lỏng lẻo, cả cánh cổng đang sụp đổ. Khi một vài người không biết phải làm gì, cô gái đó lại xuất hiện sau lưng mấy người. Chỉ thấy cô ta bước nhanh lên phía trước, dùng một chai tự phun sơn để che hết kính. Người nhiễm bệnh ngoài cửa không còn mục tiêu tấn công nữa, dần dần yên tĩnh lại. Cao Dương và Chu Lệ cũng nhân cơ hội này, lập tức đặt thùng rác ở góc tường, đẩy tới đây, tạm thời chống lại cửa. Chỉ thấy Chu Lệ bước vội lên trước, hỏi cô gái: sao cô lại tấn công chúng tôi? Tôi cứ tưởng các anh là... Cho nên... Văn Kiện thấy cô gái có vẻ hơi bối rối, đưa tay ra cho đối phương, chứng tỏ bản thân không có ác ý. Cô tên gì? Lâm Chân. Các người là ai? Tên tôi là Văn Kiện. Mấy người này đều là hàng xóm của một khu phố của chúng tôi. Đây là bạn chiến đấu của tôi, Cao Dương và Tô Vân, Vũ Phàm, anh Hào, Châu Lệ. Sao các người lại ở đây? Hết đồ để ăn rồi, chúng tôi tới đây tìm chút đồ tiếp tế. Còn cô thì sao? Lâm Chân cúi đầu trầm tư một lát rồi nói: tôi và em gái tôi. Lâm Chân trong lúc nói chuyện hướng cách đó không xa vẫy tay. Chỉ thấy một cô gái trẻ hơn đi ra từ phía sau một chiếc xe, nhìn dáng vẻ cũng là 8-9 tuổi. Cô bé rụt rè, luôn trốn sau lưng Lâm Chân. Đây là em gái tôi, tên là Lâm Ngọc. Lâm Chân giới thiệu. Sao các người lại ở đây? Gia đình cô đâu? Không rõ, trước đây điện thoại liên lạc được mấy lần rồi, nhưng sau đó điện thoại hết pin rồi, không bao giờ liên lạc nữa. Hai người đã ở đâu khi bị cách ly? Em gái tôi và tôi định đến đây để mua đồ, nhưng họ nói có một bệnh truyền nhiễm, cần cách ly cư dân xung quanh ngay lập tức. Vẫn chưa kịp giải thích, rồi bị một nhóm người đưa đến khách sạn gần đó, cùng với rất nhiều người không kịp về nhà. Cách ly? Có phải là khách sạn Tốc Cừu bên cạnh không? Sau đó trong khách sạn cũng bùng phát virus. Tôi và chị em hai chúng tôi trốn trong bãi rác, vừa thoát được. Mấy người trốn ở đây bao lâu rồi? Bây giờ không xem được thời gian, tôi cũng không rõ lắm, chắc là 7-8 ngày rồi. Loại ngăn chặn vừa rồi, phương pháp đó là ai dạy bạn? Đã từng học trong phim ảnh. Văn Kiện ngạc nhiên. Trong phim cũng được. Lâm Chân nói tiếp. Mặc dù chặn tầm nhìn của họ, nhưng những người đó sẽ không dễ dàng bỏ đi đâu. Ít nhất phải đi lang thang một thời gian. Nghĩa là chúng ta bị kẹt ở đây rồi. Vâng, gần như vậy. Nghe điều này, Tô Vân và Vũ Phàm hai người không vui nữa. Họ không ngờ vừa ra ngoài một lần sẽ gặp phải tình huống này. Nếu không đi ra cùng nhau, làm sao có thể rơi vào việc như vậy? Họ đen sự ủy khuất và giận dữ trong lòng, tất cả đều đổ lỗi cho Văn Kiện. Bởi vì nếu không phải anh ta, làm sao có thể để khiến họ bị mắc kẹt ở đây? Tô Vân kéo cổ áo của Văn Kiện, giận dữ nói. Nhìn xem, đây là ý tưởng tồi của anh. Nếu anh không muốn đưa chúng tôi ra ngoài, làm sao chúng ta có thể bị mắc kẹt ở đây?
Đối với lời nói của Tô Vân, Văn Kiện cũng rất khó chịu. Ăn no thì mắng đầu bếp phải không? Đừng quên ai đã cho các bạn những gì các bạn ăn. Cho dù không ra được, bạn cảm thấy bạn có thể tồn tại được bao lâu? Nếu không phải tôi lấy đồ ra, chia cho các người chết đói rồi. Ngoài ra, tôi đã nói rồi, ra ngoài không thể đảm bảo an toàn cho bạn. Tất cả các bạn đều biết điều đó. Sao bây giờ lại bắt đầu trách tôi? Các ngươi làm người còn có chút lương tâm không? Anh Hào cũng đi lên trước giải hòa. Thôi thôi mọi người bình tĩnh đi. Vì chúng ta bị mắc kẹt ở đây. Đừng nói những thứ có, không có nữa. Càng lúc này, chúng ta càng phải đoàn kết. Đúng thế, chúng ta chỉ bị mắc kẹt ở đây thôi. Mọi người cùng nhau suy nghĩ đi, chắc chắn sẽ có cách. Tô Vân thở dài một tiếng, thả cổ áo của Văn Kiện ra. Chỉ nghe thấy Cao Dương tiến lên phía trước nói. Tôi biết các bạn đang vội, tôi cũng vậy. Nhưng điều quan trọng nhất hiện nay hay là đảm bảo an toàn cho bản thân trước, để gửi lại vật tư. Nếu chúng ta ngã xuống đây, những người trong khu phố đó chắc chắn sẽ không sống sót. Cho nên chúng ta càng nên dồn sức vào một chỗ, tìm cách cùng nhau vượt qua khó khăn này. Chỉ nghe thấy Tô Vân cười lạnh một tiếng. Nói thì dễ, muốn có ăn lại không có uống lại không có uống. Nếu như mấy tên kia ở cửa canh nửa tháng, vậy chúng ta phải làm gì? Thực ra các bạn không cần phải tranh cãi về vấn đề này. Lúc này Lâm Trân bước tới nói. Mọi người vẻ mặt mờ mịt nhìn về phía cô ta. Chỉ nghe Lâm Trân nói tiếp. Tầng 2 có một nhà kho. Mặc dù cửa đã bị khóa, nhưng có một cái lỗ. Tôi đã để em gái tôi vào vài lần. Bên trong có đồ ăn. Thì ra là vậy. Đó là lý do tại sao bạn có thể tồn tại đến bây giờ. Đáng tiếc là em gái tôi hơi nhút nhát. Tôi bảo em ấy vào trong xem lại. Dù nói cái gì cũng không chịu vào. Cho nên... Nhà kho. Đưa chúng tôi đi xem nào. Có, nhưng anh phải hứa với tôi. Sau khi mọi thứ được giải quyết, đưa tôi và em gái tôi về nhà an toàn. Tôi mới có thể đồng ý đưa các bạn đến đó. Đối với yêu cầu này, Văn Kiện và những người khác đương nhiên rất vui vẻ. Đồng ý, sau đó Lâm Trân liền dẫn mấy người đi qua một cánh cửa nhỏ. Đến trước nhà kho ở tầng hầm thứ 2. Nhưng một cánh cửa cuốn lại ngăn cản bước chân của mấy người. Chỉ thấy anh Hào làm động tác lên súng liền mở cửa lớn. Cùng với đó là một mùi khó chịu.